Khi còn trẻ, ông lão chê gia đình quá nghèo, nên bỏ vợ con, ra ngoài sống phóng khoáng hơn 20 năm. Trong thời gian đó, ông chưa từng quan tâm đến con cái. Cho đến gần đây, ông vô tình biết được, người con trai bị ông bỏ rơi 20 năm đã khởi nghiệp thành triệu phú. Ông lão vội vã trở về, đòi con trai chu cấp cho mình đến cuối đời. Thấy con trai dám từ chối, ông lảng vảng trước cửa công ty của con trai. Gọi điện thì nó lại không nghe. Khi nó bắt máy, thì nó lại nói, coi như tôi chết rồi đi. Các người đều lái xe sang trọng, sống trong biệt thự xa hoa, được người đưa người đón. Nhìn xem, tôi thì sống trong căn nhà tồi tàn ở quê. Trước mặt người hòa giải, ông lão không ngừng tố cáo con cái vô tình. Giờ đây, căn nhà ông ở gió lùa từ phía, nhưng những đứa con vô tình chẳng thèm đói hoài. Trước người hòa giải, ông lão nói rằng yêu cầu của ông thực ra không cao, chỉ cần con cái cho ông vài ngàn mỗi ngày, ông đã thấy đủ hài lòng. Ông nghe nói con cái giờ rất giàu có, yêu cầu nhỏ này chắc chắn chúng dễ dàng đáp ứng. Vì giờ con trai ông là một doanh nhân bất động sản nổi tiếng, chỉ riêng nhân viên dưới quyền đã hơn cả ngàn người, chắc chắn không thiếu chút tiền lẻ này. Ông lão nhấn mạnh rằng yêu cầu của mình thật sự không quá đáng, nhưng điều khiến ông đau lòng là con trai ông dám từ chối yêu cầu của ông. Thậm chí còn nói sẽ không bao giờ quan tâm ông. Ông lão càng nói càng cảm thấy tủi thân. Kể từ khi bỏ vợ con hơn 20 năm trước, ông luôn bận rộn vì sự nghiệp. Không phải ông không muốn thăm con cái, chỉ là công việc quá bận, không có thời gian, nên mới hơn 20 năm không gặp con cái. Ông cho rằng mình không sai đến mức ấy. Giờ đây, khi sự nghiệp thất bại và tuổi đã cao, ông chỉ muốn con cái làm chỗ dựa cho mình. Ông lão khẳng định mình không có lỗi, ông chỉ là một người cha nhớ con cái. Ông không hề để mắt đến tài sản của con cái, chỉ muốn bù đắp cho chúng. Tình yêu thương dành cho cha mẹ mà thôi, tình cảm nhớ con vẫn còn đó. Nhưng con cái hành động quá đáng. Nghĩ đến lại thấy lạnh lòng, đúng không? Đúng vậy. Từ Bình An thậm chí dùng lời lẽ thô tục để chỉ trích con gái. Có thể thấy được sự tức giận trong lòng ông. Ông lão nói rằng dù hơn 20 năm qua, ông chưa từng quan tâm đến con cái, nhưng con cái cũng chẳng hề quan tâm đến ông. Chúng cũng chẳng gọi cho ông một cuộc điện thoại nào. Nói một cách công bằng, chẳng lẽ con cái không có lỗi sao? Sau đó, ông lão nghĩ đến vợ cũ của mình, hy vọng nếu bà ấy giúp ông cầu xin, có lẽ ông cũng được sống trong biệt thự lớn. Nhưng đúng lúc này, ông nhận ra mình không còn số điện thoại của vợ cũ. Hóa ra khi bỏ vợ con, lúc vợ cũ còn tiền để đóng tiền học cho con, bà ấy từng cố liên lạc để vay tiền, nhưng ông đã chặn liên lạc. Bất đắc dĩ, ông đành đến nơi vợ cũ từng sống để tìm kiếm thông tin, nhưng chẳng tìm được gì. Con trai ông giờ tài sản hàng tỷ, sao có thể để mẹ sống ở nơi như vậy? Nghĩ đến việc vợ cũ đã sống trong biệt thự lớn, còn mình thì ở căn nhà lụp xụp, ông lão càng cảm thấy bất công. Vì vậy ông càng quyết tâm tìm được nhà con mình nhanh hơn. Người hòa giải đưa ra một ý tưởng hay, tìm kiếm tên con trai trên mạng. Lập tức hiện ra tên một công ty bất động sản. Sau khi biết địa chỉ công ty, ông lão lập tức lên đường. Vừa đến nơi, ông lớn tiếng mắng con trai là kẻ bạc bẽo, giàu có rồi bỏ rơi cha mình, bị từ chối không cho vào. Ông thậm chí còn đập cửa. Sau đó, một nhân viên ra gặp, xảy ra chuyện khiến cả người hòa giải suýt đổi ý. Từ Húc Thăng có ở đây không? Xin chào, tôi là cha của cậu ấy. Tôi là cha ruột của Tứ Húc Thăng. Cô đã gọi điện cho anh ấy chưa? Đây là cha ruột của anh ấy. Cô có quen Từ Bình An không? Quen. Cô đã gặp ông ấy ở đâu sao? Cô biết ông ấy à? Đúng vậy. Ông ấy từng đến đây sao? Ông ấy là cha tôi. Ông ấy là cha cô. Cô là Tử Huệ à? Đến con gái mình mà ông cũng không nhận ra sao? Ông thực sự không nhận ra con gái mình sao? Là người như thế nào mà không nhận ra con gái mình? Sau khi biết chuyện về ông lão, con gái cũng kể về trải nghiệm của mình. Thật ra tôi có thể hiểu được, nhưng oán trách của cô dành cho ông ấy bây giờ, một phần là vì sau khi cha mẹ ly hôn, các cô đã phải chịu nhiều khổ cực. Tôi biết sau khi cha mẹ ly hôn, các cô sẽ khó khăn thế nào, nhưng ông ấy có quyền tự do chọn cuộc sống của mình, dù sống tốt hay không tốt. Nói thế nào nhỉ? Dù sống tốt hay không tốt, chúng ta cũng đều phải dựa vào sự nỗ lực của chính mình mà bước tiếp. Chúng tôi cũng vậy. Tôi không nói là mình sống tốt hay không tốt. Hiện tại có lẽ hơi khá hơn một chút, nhưng trước đây tôi đã sống những ngày tháng thế nào, có lẽ các bạn cũng không biết đâu. Sau khi tốt nghiệp đại học, tôi sợ mình sẽ trở thành gánh nặng cho mẹ, nên tôi đã phải tự mình bươn trải. Tôi nhớ ngày đó, tôi đã ở dưới gầm cầu gần ga tàu hỏa Quảng Châu. Buổi tối, tôi sẽ ở lại đó, ngủ cạnh những bạn học khác. Những bạn học không có tiền. Chúng tôi đến một ngụm nước cũng không có để uống. Chúng tôi phải ngủ dưới gầm cầu. Chúng tôi thê thảm đến mức nào chứ?
Thật sự, chị em từ Huệ từ tay trắng đã gây dựng được ra tài triệu đô. Họ đã trải qua một hành trình gian khổ mà người thường khó có thể tưởng tượng. Nhưng khó khăn không nên trở thành lý do để một người vin vào đó để đổ lỗi cho cha mẹ. Thấy vậy, ông lão cho rằng đó chỉ là chuyện nhỏ, chẳng đáng kể gì. Hãy quên mấy chuyện vặt vãnh đi. Dù sao thì các con cũng phải chu cấp cho tôi. Người xưa có câu nói, nuôi con để dưỡng già. Cô có biết không? Khi tôi già rồi, các con phải gánh vác trách nhiệm thì mới là đúng. Nghe câu này, con gái cười phá lên. Nuôi con để phòng già, ông chỉ nhớ hai chữ sau. Chứ nuôi con ông đã ăn mất rồi sao? Thấy vậy, ông lão nói, dù tôi có nuôi các con hay không, thì tôi vẫn là cha của mấy đứa. Mối quan hệ huyết thống không thể cắt đứt. Sau đó, dù ông lão nói gì, con gái không thèm để ý đến ông. Thấy vậy, ông lão càng thêm giận dữ, vì ông thấy trên mạng, công ty của con gái ông hàng năm quyên góp hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu. Thế mà, các con thà đem tiền đi quyên góp, cũng không chu cấp cho ông, người cha của mình. Ông lão mắng chúng là kẻ bạc bẽo. Ngày hôm sau, ông lão giả vờ bị bệnh, nói rằng cơ thể mình bị các con bất hiếu làm cho suy sụp. Cơ thể không thoải mái. Không thoải mái chỗ nào? Ông không sao chứ? Tôi đau hết cả người, cả đầu cũng đau nữa. Toàn thân tôi không muốn cử động. Để tôi đưa ông đi bác sĩ nhé. Bác sĩ à, tôi không có tiền đâu mà đi. Không đi cũng được. Ông có mua thuốc chưa? Chưa mua thuốc. Chiều hôm đó, ông lão như chẳng có bệnh gì. Ông đặt làm một tấm măng rôn, quấn lên người và đến công ty mắng con trai bất hiếu. Lần này, người ra ngăn ông là một quản lý cấp cao của công ty. Lần này, ông lão lại ra về tay không. Chúng tôi chưa từng biết anh ấy còn có một người cha. Trước giờ chỉ biết đến mẹ thôi, đúng không? Đúng, tôi còn tưởng cha anh ấy đã qua đời rồi. Ngày thứ ba, mọi chuyện có bước ngoặt. Con gái bất ngờ mời ông lão đến ăn tối ở khách sạn. Ban đầu, ông lão nghĩ việc giả bệnh của mình có tác dụng. Ông vui vẻ đến dự tiệc. Tại bàn ăn, ông lại than thân trách phận. Nhưng không ngờ rằng, con gái lần này đại diện cho ba anh em đến để bày tỏ ý kiến. Ba anh em họ không thể tha thứ cho ông lão. Họ sẽ chu cấp cho ông, nhưng ông cần đưa ra một lời giải thích hợp lý và thuyết phục về 20 năm qua. Nếu không, họ sẽ không đưa một đồng nào. Ông lão có thể kiện ra tòa. Tòa sẽ phán quyết số tiền tối thiểu phải chu cấp, và họ sẽ phải trả đúng số tiền đó. Đã 20 năm rồi. Khi chúng tôi cần ông không xuất hiện. Bây giờ khi ông cần chúng tôi, ông lại xuất hiện ở đây. Ông bảo chúng tôi phải nghĩ sao đây? Nhưng về vấn đề phụng dưỡng cha mẹ, điều này đúng là như câu nói, cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng. Con muốn nuôi mà cha mẹ chẳng còn. Chúng tôi chưa bao giờ từ chối việc phụng dưỡng cha mẹ cả. Lúc nãy khi cô phỏng vấn tôi cũng chưa từng từ chối. Tôi chỉ bảo ông phải đưa ra lời giải thích. Mối hận thù này không phải ngày một ngày hai. Chuyện này là ân oán bao nhiêu năm rồi, bao nhiêu năm nay. Ông đối với chúng tôi thờ ơ, không hỏi han gì. Trái tim con người đều có cảm ứng, đều có thể cảm nhận được hết. Từ Bình An cũng nói với chúng tôi, ông đã quyết định kiện con cái. Ông không thể chấp nhận việc con cái đối xử bất hiếu với mình như vậy. Vậy thì kết hợp với trường hợp này, nếu con cái không muốn thực hiện nghĩa vụ phụng dưỡng, chúng tôi cho rằng người cha này có thể sử dụng pháp luật làm công cụ, khởi kiện con cái ra tòa án nhân dân để yêu cầu họ chi trả chi phí nuôi dưỡng cho ông. Thông thường, tòa án sẽ căn cứ vào thu nhập thực tế của con cái và nhu cầu thực tế của ông ấy để đưa ra phán quyết. Sau khi tiến hành làm rõ sự việc, nếu sau khi phán quyết mà họ không thực hiện, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng, thì sẽ cấu thành tội bỏ mặc, tức là tội vứt bỏ trách nhiệm. Và như vậy, câu chuyện của ông Bình An và những người con đã khép lại, nhưng dư âm của nó chắc chắn vẫn còn đọng lại trong lòng mỗi chúng ta. Nó không chỉ đơn thuần là một vụ tranh chấp phụng dưỡng, nó là một bài học sâu sắc về hai chữ trách nhiệm và quyền lợi trong mối quan hệ gia đình. Mối quan hệ gia đình cũng giống như một cái cây, không thể chỉ tồn tại dựa vào gốc rễ huyết thống. Nó cần được vun trồng mỗi ngày bằng tình yêu thương, sự quan tâm và sự hiện diện, đặc biệt là trong những năm tháng con trẻ cần cha mẹ nhất. Việc gieo mầm bỏ mặc suốt 20 năm không thể nào mong gặt được của ngọt của sự hiếu thảo và kính trọng một cách vô điều kiện. Cách hành xử của những người con, dù cứng rắn, nhưng lại vô cùng rạch ròi và đáng để suy ngẫm. Họ không từ chối nghĩa vụ pháp lý, nhưng họ đòi hỏi sự tôn trọng cho những vết sẹo trong quá khứ và một lời giải thích cho sự vắng mặt đã định hình nên cuộc đời họ. Đây là tiếng nói của những đứa trẻ đã trưởng thành từ giông bão. Họ hiểu rằng tiền bạc có thể bù đắp vật chất, nhưng không thể mua được sự tha thứ hay xóa nhòa nỗi đau. Tại kênh Lạc Lạc, mình tin rằng mỗi câu chuyện đều mang trong mình một thông điệp riêng.
Một góc khuất của cuộc sống cần được lắng nghe và chia sẻ. Nếu câu chuyện hôm nay đã chạm đến trái tim bạn, đừng ngần ngại để lại một bình luận chia sẻ suy nghĩ của mình nhé. Và nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình xin một like và một đăng ký kênh nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.